Bị cận thị có đi học nghề sửa chữa ô tô được không? Đây cũng là nỗi lo chung của rất nhiều các bạn khi đang bị cận thị. Việc bị cận thị sẽ khiến cho các bạn bị hạn chế khá là nhiều trong một số các ngành nghề như công an, quân đội hay là xuất khẩu lao động. Tuy nhiên với nghề sửa chữa ô tô thì hoàn toàn không ảnh hưởng gì. Các công việc của nghề sửa chữa ô tô không bắt buộc các bạn phải bỏ kính ra để làm việc. Vì vậy các bạn hoàn toàn yên tâm rằng bị cận thị sẽ không ảnh hưởng gì đến quá trình học tập cũng như làm việc của nghề sửa chữa ô tô. Theo các bạn, khi bị cận thị có đi học nghề sửa chữa ô tô được không? Các bạn hãy để lại phần bình luận bên dưới để chúng ta cùng trao đổi nhé!